Singapore là một quốc gia mà nói theo cụm từ ưa thích của lãnh đạo nước này là một nơi ngoại lệ. Nơi đây là thành phố tự trị hoàn toàn, độc lập và có chủ quyền như một quốc gia duy nhất trên thế giới, là trung tâm thương mại, tài chính, vận tải và du lịch toàn cầu, là một trong những quốc gia giàu hiếm có trên thế giới chưa bao giờ thay đổi đảng cầm quyền. Phát biểu trong Ngày Quốc tế Lao động năm 2015, Thủ tướng Singapore là ông Lý Hiển Long khẳng định rằng để sống sót, bạn buộc phải trở nên khác biệt. Singapore đôi khi được đùa rằng là dị nhân châu Á. Dù vị trí địa lý nằm tại khu vực trung tâm của châu lục nhưng tại đây không có hỗn loạn, không nguồn nước bẩn hay ách tắc giao thông. Đây cũng là quốc gia có nền dân chủ kỳ lạ bởi dù tồn tại tất cả các loại hình cạnh tranh dân chủ nhưng lại loại bỏ hết những ồn ào phản kháng. Một phần của ngoại lệ Singapore là hệ thống một đảng cầm quyền được hợp pháp hóa bằng bầu cử. Đến nay, hơn 50 năm đảng Hành động Nhân dân của ông Lý Quang Diệu khai sinh và kiến tạo, đảng này đang phải đối mặt với một vài thử thách, nhiều đối tượng phản đối cả trong nước và nước ngoài. Singapore là quốc gia có rất ít tội phạm và gần như không có tham nhũng. Quốc gia này vượt trội trong hầu hết các nhân tố phát triển con người bao gồm tuổi thọ, tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh và thu nhập đầu người. Hiện các nhà lãnh đạo Singapore vẫn đang đặt ra những tiêu chuẩn rất cao cho quốc gia mình. Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là liệu hệ thống mà cố Thủ tướng Lý Quang Diệu đã xây dựng có tiếp tục đúng trong thời điểm hiện tại hay không? Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới đi khám phá tìm ra sự thật đằng sau sự hào nhoáng và hoa lệ của một quốc đảo hiện đại và đắt đỏ nhất tại Singapore nhé! Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé! 1. Sự quá tự mãn. The Economist cho rằng mối đe dọa lớn nhất với Singapore có lẽ là sự quá tự mãn, tức là niềm tin vững chắc rằng những chính sách vốn đã thành công trong một thời gian dài sẽ tiếp tục giúp họ thỏa hiệp trong thế giới mới. Đảo quốc này quá nhỏ, dân số chỉ 5 triệu người, không có tài nguyên, một trái tim không có cơ thể. Chính Lý Quang Diệu đã nói như vậy. Trái tim này phải cố gắng biến thế giới thành cơ thể của nó, và điều không tưởng đó Singapore đã làm được. Với đà tăng trưởng kinh tế và đầu tư ấn tượng chưa từng có thời gian gần đây, đang nổi lên một nguy cơ đơn giản nhưng rất lớn, đó chính là sự tự mãn với thành quả đã có. Điều nguy hiểm là sự tự mãn đó đang xuất hiện giữa lúc đang nổi lên hàng loạt các nguy cơ và thách thức mang tính toàn cầu. Đó là sức ép tài chính ngày càng tăng, nguy cơ từ việc thay đổi khí hậu hay hậu quả từ việc phát triển bất cân bằng trong khu vực. Đó là những cảnh báo được đưa ra tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới về Đông Á tổ chức tại Singapore, với chủ đề tính cấp thiết về lãnh đạo trong kỷ nguyên châu Á, có sự tham gia của hơn 300 quan chức và các lãnh đạo doanh nghiệp châu Á cùng giới truyền thông thế giới. Thứ trưởng Tài chính Singapore là ông Tharman Shanmugaratnam cảnh báo rằng điều này là hoàn toàn chính xác bởi ai cũng biết rõ điều gì sẽ đến. Gần một thập kỷ qua, khu vực này đã vươn lên từ đống đổ nát, có thể gọi là như vậy. Không những thế, các nước trong khu vực lại đang tiếp tục chuẩn bị sánh vai cùng các nền kinh tế năng động khác trên thế giới, trong nỗ lực hội nhập và đi theo xu hướng toàn cầu hóa. Ký ức đau thương về cuộc khủng hoảng cũng tăng nhanh chóng như chính đà tăng của GDP những nước trong khu vực này. Ngày nay ở đó, người ta nghe tới những từ tích cực hơn, thường là bùng nổ, tăng tốc, đột phá và tăng trưởng nóng. Theo các đại biểu tại diễn đàn, nếu tự mãn, ngủ quên trên chiến thắng, các nước châu Á lúc nào cũng có thể phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng kinh tế với những hậu quả khôn lường. Thứ trưởng Tài chính Singapore, ông Tharman Shanmugaratnam, cảnh báo rằng chúng ta đang ở trong một tình thế là thiếu một cơ chế tự điều chỉnh cần thiết. Chúng ta hy vọng một ngày nào đó, thị trường sẽ thực hiện công việc này. Song nếu chỉ thị trường thực hiện việc điều chỉnh, sẽ có thể xảy ra những hỗn loạn về kinh tế. Theo các chuyên gia, Singapore không có thời gian tự mãn, nước này cần phải nhanh hơn nữa trong cuộc đua giành đầu tư toàn cầu ngày càng tăng. Cuối năm 2022, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thông qua đạo luật mang tên CHIPS và khoa học, điều mà ông gọi là khoản đầu tư nghìn năm có một của Mỹ. Động thái của Mỹ đã phần nào thúc đẩy các chính phủ châu Âu và châu Á đưa ra chính sách tương tự để duy trì vị thế của họ trong ngành sản xuất chip. Bên cạnh đó, nhiều nhà hoạch định chính sách cảnh báo rằng các đạo luật mới xuất phát từ sự cạnh tranh địa chính trị và kinh tế là tin xấu đối với nền kinh tế nhỏ và mở như Singapore. Trong nhiều thập kỷ qua, Singapore đã thu hút một lượng lớn các công ty đa quốc gia đầu tư vào 3 lĩnh vực trọng điểm bao gồm điện tử, dược phẩm và tài chính. Tuy nhiên, sự cạnh tranh cho những khoản đầu tư này đang trở nên gay gắt hơn khi chủ nghĩa dân tộc kinh tế ngày một lớn dần. David Sandison, người đứng đầu cơ quan thuế của Grant Thornton Singapore,
nhận định rằng trong khi thương mại tự do và cởi mở vẫn đang được đánh giá cao thì chủ nghĩa bảo hộ của chính phủ lại ngày càng gia tăng. Trong bài phát biểu về ngân sách hồi đầu năm, Phó Thủ tướng Singapore Laurent Wong lưu ý rằng khi Mỹ và các quốc gia khác đưa ra nhiều khoản trợ cấp khổng lồ để xây dựng những ngành công nghiệp chiến lược, thì Singapore có thể sẽ trở nên mờ nhạt so với họ. Singapore sẽ phải nhanh chóng thích nghi với những thay đổi mới từ chính sách của các quốc gia khác. Chỉ có làm như vậy, chúng ta mới có thể tồn tại và phát triển thịnh vượng trong một thế giới đầy khó khăn, ông Laurent Wong nhận định. Các chuyên gia tin rằng những lợi thế vốn có của Singapore, từ sự ổn định chính trị, tiềm năng phát triển kinh tế đến cơ sở hạ tầng sẽ tiếp tục mang lại lợi thế cho quốc gia này. Tuy nhiên, Singapore cần phải nhanh chóng điều chỉnh các chính sách của mình để tránh gia tăng sự cạnh tranh. Ông Andy Baker, người đứng đầu bộ phận thuế Mỹ tại KPMG Singapore cho biết, mặc dù Singapore có các yếu tố khiến quốc gia này trở thành một trung tâm đầu tư kinh doanh hấp dẫn, nhưng họ vẫn cần đảm bảo rằng khung khuyến khích của mình có nhiều tính cạnh tranh, đặc biệt là trong các lĩnh vực đổi mới. Việc thu hút các tập đoàn đa quốc gia đầu tư tại Singapore có thể giúp nước này phát triển các ngành công nghiệp then chốt và tạo cơ hội việc làm. Những công ty địa phương có thể bắt đầu với tư cách là nhà cung cấp cho các tập đoàn toàn cầu trước khi phát triển thành những công ty dẫn đầu ngành. Năm 2022, Singapore đã thu hút khoản đầu tư tài sản cố định kỷ lục trị giá 17 tỷ đô la Mỹ, tăng gần gấp đôi so với năm trước. Theo thống kê từ chính phủ, các dự án được bảo đảm triển khai dự kiến sẽ tạo ra 17.113 việc làm mới trong vài năm tới. Hội đồng Phát triển Kinh tế (EDB) cho biết họ không mong đợi mức đầu tư tương tự vào Singapore trong năm nay, một phần do cạnh tranh ngày càng gay gắt. Chế độ nhân tài, hệ thống giáo dục của Singapore. Bất kỳ ai lớn lên ở Singapore đều được thấm nhuần quan niệm rằng chế độ nhân tài là nguyên tắc quản trị chính của đất nước. Từ khi độc lập vào năm 1965, khẩu hiệu của Singapore là hãy làm việc chăm chỉ và bạn sẽ đi lên. Giáo dục và sở hữu nhà được xem là hai yếu tố quan trọng nhất của di động xã hội. Một lĩnh vực mà chế độ nhân tài được thực hiện là trong hệ thống giáo dục của Singapore. Trong chế độ nhân tài, mọi người đều có cơ hội thành công dựa trên những bài kiểm tra giống nhau và những người tài năng nhất được lựa chọn dựa trên những thách thức không phân biệt đối xử này. Hệ thống giáo dục của Singapore khuyến khích học sinh từ các nhóm có địa vị kinh tế xã hội thấp hơn có cơ hội thăng tiến vì về mặt lý thuyết. Hệ thống này mang lại cơ hội bình đẳng bằng cách cung cấp các bài kiểm tra tiêu chuẩn. Học phí phải chăng, với nhiều khoản trợ cấp dành cho các gia đình có thu nhập thấp và các tiêu chuẩn nghiêm ngặt do Bộ Giáo dục thực thi đối với mọi trường học. Tuy nhiên, báo cáo của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD tiết lộ rằng sân chơi không bình đẳng như chúng ta mong đợi. Báo cáo có tiêu đề công bằng trong giáo dục, phá vỡ các rào cản đối với dịch chuyển xã hội cho biết trong năm 2015, 46% học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở Singapore đang theo học tại các trường có hoàn cảnh khó khăn, tăng từ 41% vào năm 2009. Các trường có hoàn cảnh khó khăn được định nghĩa là những trường nhận học sinh 25% học sinh có thu nhập thấp nhất, và học sinh nghèo hơn ở những trường này phải đối mặt với bất lợi khi không được tiếp cận với các nguồn lực tốt nhất. Cạnh tranh học tập vô cùng khốc liệt ở Singapore, và khi các gia đình có điều kiện tài chính tốt hơn, họ có đủ khả năng đầu tư vào tài năng của con mình thông qua học phí hoặc huấn luyện riêng cho các hoạt động ngoại khóa như thể thao. Dù khế ước xã hội của Singapore được neo buộc vào trách nhiệm cá nhân và gia đình phản ánh giá trị khổng giáo trong một xã hội mà người dân tộc Hoa chiếm đa số, chính phủ sẽ giúp đỡ những người gặp khó khăn. Những câu chuyện từ nghèo khó vươn lên giàu có rất phổ biến trong lịch sử Singapore. Tỷ phú Goh Cheng Liang, 94 tuổi, một trong những người giàu nhất Singapore, khởi nghiệp bằng nghề bán lưới đánh cá và bán sơn tường chất lượng thấp. Bộ trưởng Bộ Giáo dục Chan Chung Sin, một trong những ứng viên sáng giá kế nhiệm Thủ tướng Lý Hiển Long, được nuôi dạy bởi một người mẹ đơn thân làm một lúc hai công việc để kiếm sống. Nhưng đối với nhiều người Singapore, việc đi lên giờ đây có vẻ chậm hơn. Ông Nidia Nghi Ớ, giám đốc công ty vấn chính sách chiến lược Power Group IGI nhận định rằng chế độ nhân tài thực sự phát huy hiệu quả khi Singapore còn là một nước đang phát triển. Nhưng những câu chuyện thành công bây giờ rất hiếm và chênh lệch giàu nghèo trong xã hội ngày càng lớn. Giáo dục ngày càng trở nên dễ tiếp cận hơn ở Singapore, nhưng đồng thời cũng có sự phân tầng sâu sắc hơn. Những ngôi trường cao cấp được đặt tại những khu nhà giàu và trẻ em sống ở những khu đó hoặc có cha mẹ từng học ở trường đó được ưu tiên nhận vào trường. Những suất học bổng danh giá nhất của chính phủ, đồng nghĩa với sự bảo đảm công việc sau khi tốt nghiệp, thường được trao cho sinh viên của những trường tốt nhất,
dù chính phủ đã có những nỗ lực nhà đa dạng hóa đối tượng nhận học bổng trong những năm gần đây. Nghịch lý của chế độ nhân tài nằm ở chỗ nó càng hoạt động thì càng có vẻ giống như sự bất công mang tính hệ thống, vì tầng lớp trung lưu ngày càng tăng đồng nghĩa với việc những người Singapore nghèo hơn thấy cơ hội của họ bị giảm đi. Trong khi đó, năm 2015, đã có 27 người ở độ tuổi từ 10 đến 19 tuổi tự tử tại đất nước này, gấp đôi so với năm trước và cao nhất trong hơn một thập kỷ, theo Samaritans của Singapore. Vào tháng 5 năm 2016, một cậu bé 11 tuổi đã nhảy xuống từ tầng 17 của một khu nhà vì sợ hãi sau khi chia sẻ kết quả thi của mình với cha mẹ. Đó là lần đầu tiên đứa trẻ đó thất bại trong một môn học. Trái lại, Phần Lan, trẻ em không đi học cho đến khi đủ 7 tuổi. Học sinh có rất ít hoặc không có bài tập về nhà, kỳ nghỉ dài hơn, chỉ có một kỳ thi chính vào năm cuối bậc trung học và văn hóa dạy thêm, học thêm thì vô cùng xa lạ. Kết quả là đất nước này xếp thứ 8 trong bảng xếp hạng PISA, học sinh phát triển thành những người có tư duy phản biện và kỹ năng xử lý tình huống. Đã đến lúc thay đổi. Một tin vui đó là Bộ Giáo dục Singapore quyết định sẽ dừng hoàn toàn việc phân luồng học sinh vào năm 2024. Động thái mạnh mẽ giúp trẻ em và cả các bậc phụ huynh phần nào thoát khỏi nỗi ám ảnh về cuộc đua thành tích hiện nay. 3. Văn hóa kiasu và văn hóa kiệt sức, burnout. Một trong những từ được nhắc đến đầu tiên để miêu tả về văn hóa của Singapore là kiasu. Kiasu có nguồn gốc từ tiếng Phúc Kiến, một ngôn ngữ địa phương ở Trung Quốc, trong đó kia nghĩa là sợ và su nghĩa là thua cuộc. Do đó, kiasu có thể được dịch theo nghĩa đen là sợ thua cuộc. Vào năm 2007, kiasu đã được thêm vào từ điển Anh ngữ Oxford, nơi nó được mô tả là thái độ keo kiệt, ích kỷ. Kiasu như bản năng sống còn của đảo quốc này. Đất nước nhỏ bé với tuổi đời chỉ 53 nằm ở giữa Đông Nam Á, bao quanh bởi những người hàng xóm có nền văn hóa khác với Singapore. Nó luôn ở trong tâm trí người Singapore rằng bạn phải tự lực, bạn phải khao khát, bạn phải dẫn đầu. Nhu cầu tiên phong luôn là một phần trong tâm lý xã hội. Trong thực tế, điều này có nghĩa là người Singapore ghét bị bỏ lỡ và thích một món hời. Họ sẽ xếp hàng dài vô tận cho các dòng điện thoại mới nhất hay chỉ là một phiên bản Hello Kitty có hạn từ chương trình Happy Meal của McDonald's. Những người Singapore tại các bữa ăn buffet thường chồng các đĩa ăn lên cao nhất có thể. Đến một quầy ăn tại quốc gia này, bạn sẽ nhanh chóng làm quen với từ Singlish, kết hợp giữa tiếng Anh và ngôn ngữ địa phương của người Singapore, chop, dành một khoảng trống trong khi đi lấy thức ăn bằng cách đặt một vật gì đó như một gói giấy ăn hoặc một cái ô lên trên mặt bàn. Trong những năm gần đây, chủ nghĩa kiasu đã nhận nhiều chỉ trích từ nhiều người, trong đó có các chính trị gia. Kauika Xiaojin, một thành viên Quốc hội Singapore, đã chỉ trích kiasu vì nó cản trở sáng tạo trong kinh doanh, cho rằng những doanh nhân chịu ảnh hưởng bởi kiasu ưu tiên các mục tiêu ngắn hạn hơn các mục tiêu dài hạn. Thế nhưng người dân Singapore không có lựa chọn nào khác. Họ không thể thoát ra khỏi truyền thống này vì cạnh tranh là nguồn tài nguyên duy nhất của họ. Không nước ngọt, không đồ ăn, không đất đai, chỉ có cách là số một họ mới có thể tồn tại. Do đó, dường như kiasu không chỉ đơn giản là FOMO, nỗi sợ bị bỏ rơi, của thế hệ millennials. Nó là một ý thức sâu sắc mà người Singapore mang trong mình rằng chỉ có tham vọng và mong muốn trở thành tốt nhất thì họ và đất nước của họ mới có thể phát triển. Ngày nay, người Singapore được hưởng một số mức sống cao nhất ở châu Á, nhưng tất cả những điều này đã phải trả giá. Đây cũng là một trong những xã hội căng thẳng nhất. Có một đại dịch thầm lặng về bệnh trầm cảm và sức khỏe tâm thần ẩn náu ngay bên dưới bề mặt khi người dân đấu tranh để cân bằng giữa công việc, cuộc sống, gia đình cũng như những khát vọng và ước mơ riêng tư của họ. Làm được điều đó có thể đồng nghĩa với việc sự hy sinh cá nhân to lớn. Một nghiên cứu được công bố hôm 31 tháng 10 cho thấy tỷ lệ người lao động bị stress ở Singapore đã tăng đều từ năm 2021 tới nay. Hiện tại con số là 87%, cao hơn 7% so với trung bình toàn cầu. Cụ thể, theo bản khảo sát, số người được hỏi nói bị stress không kiểm soát được là 16%, bị stress nhưng kiểm soát được là 71% và không bị stress là 13%. Gen Z, những người từ 18 đến 24, chiếm tỷ lệ cao nhất trong các nhóm tuổi cảm thấy bị stress là 90%. Theo nghiên cứu trên, tỷ lệ người Singapore cảm thấy stress đã tăng lần lượt từ 85% năm 2021 lên 86% năm 2022 và 87% năm 2023. So với các khu vực khác ở châu Á,
Tỷ lệ người bị stress không thể kiểm soát được của Singapore năm 2023 thấp hơn Hồng Kông 19% nhưng cao gấp đôi Trung Quốc đại lục 8%. Nguyên nhân stress liên quan tới tài chính. 3 trên 5 người Singapore cho rằng chi phí sinh hoạt do lạm phát toàn cầu gây ra khiến họ cảm thấy căng thẳng. Tương tự, gần 7 trên 10 người nói rằng lạm phát khiến việc giữ gìn sức khỏe trở nên đắt đỏ hơn 67%. 2 trên 5 người cho biết căng thẳng của họ đến từ sự không chắc chắn về tương lai 41%. Nguyên nhân stress liên quan tới môi trường làm việc. 3 trên 5 người cho biết họ muốn được cấp trên hỗ trợ nhiều hơn để có cuộc sống khỏe mạnh hơn 61%. 2 trên 3 người Singapore muốn có thời gian nghỉ linh hoạt và sắp xếp công việc linh hoạt như một phần của chương trình sức khỏe và phúc lợi công ty 66%. 3 trên 5 người muốn công ty cung cấp chương trình bảo hiểm y tế tư nhân 63% và 1/3 muốn có thêm hỗ trợ về sức khỏe tinh thần 34%. Trợ cấp thẻ thành viên phòng tập thể dục là hình thức hỗ trợ sức khỏe truyền thống từ các công ty sử dụng lao động Singapore, chỉ được gợi ý bởi 1/4 số người tham gia khảo sát 26%. Văn hóa kiệt sức thực sự rất mạnh ở Singapore. Các nghiên cứu gần đây cho thấy văn hóa kiệt sức ở các quốc gia thành thị đang ở mức cao nhất mọi thời đại và phần lớn nguyên nhân là do môi trường làm việc cạnh tranh. Ngoài ra còn có sự kỳ thị khi tìm kiếm sự giúp đỡ về các vấn đề tâm thần, điều này làm tăng thêm gánh nặng trầm cảm và lo lắng. Phần lớn điều này bắt đầu từ khi còn nhỏ, với kỳ vọng phải đạt thành tích tốt hơn ở trường. Cha mẹ thường tạo thêm áp lực từ hệ thống giáo dục bằng cách cho con đi học thêm để tăng cơ hội vào được trường trung học và đại học tốt. Đó là một gánh nặng tiếp tục kéo dài suốt cuộc đời của họ, những đòi hỏi của một xã hội thường chưa bao giờ khen thưởng cho con đường ít người qua lại hơn. Singapore không phải là điều bất thường trong xã hội châu Á trong nồi áp suất. Hàn Quốc và Nhật Bản có tỷ lệ căng thẳng tương đương nhau. Tuy nhiên, giấc mơ Singapore mang nặng tính quy tắc, bất cứ ai chọn một con đường khác đều bị coi là có chút bất thường. Thành phố này đang phải đối mặt với một căn bệnh thầm lặng cần được giải quyết, nhưng nhiều người cũng miễn cưỡng lên tiếng về các vấn đề sức khỏe tâm thần của mình vì sự kỳ thị xung quanh việc điều trị. Thừa nhận rằng bạn cần giúp đỡ được coi là một điểm yếu trong nhiều nền văn hóa châu Á, và Singapore cũng không ngoại lệ, mặc dù rất may điều này đang thay đổi trong thế hệ trẻ. Chính phủ đang cố gắng cải thiện mọi thứ bằng cách đưa ra các công việc linh hoạt hơn và khuyến khích người sử dụng lao động cung cấp trợ giúp cho những người cần. Nói về sức khỏe tâm thần và những áp lực trong cuộc sống công việc một cách cởi mở hơn sẽ hữu ích. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.